Rất là vui được gặp lại anh em nha. Trên tay của mình đang là hai cây vợt mà được mong chờ nhất của tháng 3. 20 tháng 3 thì cây vợt Attract 100ZZ và Attract 100ZX sẽ phát hành trên thị trường. Trên tay của mình đang là hai cây vợt demo. Vợt này hãng gửi cho mình để mình review. Thì trong một ngày vừa qua thì mình cũng đã thử, và ngày hôm nay mình cũng đã thử nghiệm cây vợt này và đưa rất là nhiều người để họ cùng đánh thử cho mình thì xem cái cảm nhận nó như thế nào. Các vợt của Yonex thì hầu như sẽ không có cái điểm cân bằng, nên mình sẽ cố gắng mình sẽ đo để cho anh em biết được cái điểm cân bằng của cây vợt này nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu vào thông số của cây vợt chúng ta nhé. Trên này ghi nhé. Đầu tiên thì trên tay của mình đó là phiên bản 4U, hai cây vợt đều phiên bản 4U. Mức đăng ký của cây vợt 4U khoảng 28 bao là khoảng 12.5 kg. Đây là cây vợt 4U G5. Rồi bây giờ mình sẽ cân trọng lượng nha. Cây này là cây ZX. Các bạn ha. 82 gram. Các bạn thấy không? 82 gram. Cây này thì cây này 83.7 gram, cây ZZ đó các bạn. Theo như mình thấy thì cái phiên bản ZZ ở trên mạng thì nó sẽ có thêm cái phiên bản 3U nữa nha các bạn. Cái này là mình đang cầm trên tay là 4U. Ok, bây giờ mình sẽ chia sẻ công nghệ của cái vợt này cho anh em nhé. Trên thân vợt là có ghi chữ NEM. Cả hai cây vợt đều ghi chữ NEM, tức là ở trên thân vợt có sử dụng cái carbon graphic NEM. Anh em không có xa lạ gì với carbon này nha, tại vì các dòng Attract thì các bạn cũng biết rồi, 88S, 88D, 77, tức là khi mà dòng Attract nó thay thế cho dòng Voltrix thì người ta đã sử dụng cái carbon NEM này. Khi chúng ta vung vợt, chúng ta đánh cầu hay chúng ta tác động vợt thì vợt nó uốn cong như thế nào đó, nhưng mà nó sẽ luôn lấy lại cái trạng thái ban đầu của nó một cách nhanh chóng nhất. Thì carbon này nó làm được như vậy. Khi mà làm được như vậy thì nó sẽ giúp cho cái lực đánh chúng ta nó sẽ mạnh hơn nè, tốc độ vung vợt của chúng ta nhanh hơn ha. Trạng thái lấy lại càng nhanh thì nó sẽ giúp cho chúng ta điều đó. Tiếp theo mình nhìn lên đầu vợt nha các bạn. Các bạn sẽ thấy rồi, ok. Các bạn sẽ thấy rằng là cái cây Attract 100ZZ sử dụng carbon NEM cho đầu vợt luôn các bạn ha. Còn cái cây ZX sử dụng là carbon Nanomax Nail. Cái carbon Nanomax Nail đây các bạn, thì cái carbon này là carbon graphic thế hệ đầu tiên, tức là nó cũng trước cái carbon NEM rồi, thì nó cũng lấy lại cái trạng thái phục hồi nó cũng tốt thôi, nhưng mà mình nghĩ rằng nó không tốt bằng cái carbon NEM, nó có thể rẻ tiền hơn, nên là đây là cái vấn đề giữa cây 100ZZ và 100ZX, chắc sẽ có sự chênh lệch giá các bạn ha. Thì các bạn cũng sẽ thấy rằng là cái khung mặt vợt của hai cây vợt Attract 100 này thì nó có sự khác biệt rất là lớn so với lại cái khung vợt cũ. Các bạn sẽ thấy rằng là cái khung vợt của Attract 100 này bây giờ nó sẽ gần như hình vuông vậy các bạn ha. Đây là sự thay đổi lớn của cái công nghệ isometric.
Thì mục đích của Yonex muốn làm sao mà khi chúng ta đánh cầu á, thì cho dù là nếu chúng ta trúng ở những cái điểm nó không vô tâm vợt đi chăng nữa thì nó vẫn tạo ra lực rất là tốt để có những trái cầu mạnh mẽ để đánh cầu liên tục. Tại vì chúng ta đập cầu nhiều khi nó sẽ không có chính xác được các bạn ha, có thể rớt đây rớt đây rớt đây, nhưng mà bây giờ cái khung vợt chúng ta hình vuông như vậy á thì nó sẽ dễ tác động lực, nó sẽ tốt hơn so với những cái mặt vợt trước. Và cái việc mà khi mà Yonex thay đổi như vậy thì cũng đã tăng được thêm 2,9% cái điểm ngọt của vợt chúng ta so với công nghệ isometric cũ. Mặt vợt của chúng ta thì chúng ta sẽ thấy cái việc thiết kế của cái vợt này thì nó cũng như các cái vợt khác sử dụng cái công nghệ đó là Aerobox frame các bạn ha. Thì cái này là cái công nghệ mà trước đây rồi Yonex cũng sử dụng cho các dòng vợt khác để tăng cái khí động lực học cho vợt. Khi chúng ta đánh á, thì gió sẽ lùa, cái sức cản không khí sẽ lùa qua những cái cạnh như thế này sẽ khiến cho cái vợt chúng ta sẽ tốc độ hơn, ra đòn sẽ nhanh hơn. Rồi, công nghệ tiếp theo mà ở các cái vợt cao cấp nào cũng có, đó chính là công nghệ Solid Field Core. Đây các bạn, công nghệ này thì đợt trước mấy cái vợt trước mình cũng cưa cho các bạn coi á, trong cái vợt nó sẽ có cái lớp xốp. Cái lớp đó nó có tác dụng là hấp thụ cái rung chấn của cây vợt, khi chúng ta đánh cầu nó sẽ không ảnh hưởng đến tay chúng ta và cảm giác khó chịu. Ok, bây giờ là công nghệ tiếp theo. Công nghệ tiếp theo của hai cây vợt này thì các dòng Attract đều có. Đó chính là cái công nghệ phân bổ trọng lực. Thì bây giờ cây vợt của chúng ta nó sẽ phân bổ ở đầu vợt, ở ngay chỗ điểm chữ T và cái đuôi vợt. Các bạn thấy coi hình ở đây nè. Thì cái việc phân bổ trọng lực như vậy thì nó giúp cho cái việc chúng ta là khi chúng ta đánh cầu xong, chúng ta sẽ chuẩn bị, chúng ta đánh cầu xong chúng ta sẽ chuẩn bị cái vợt lại, nó sẽ không bị mất sức hoặc là dạng giống như là chúng ta mất kiểm soát vậy đó các bạn. Thì nếu trường hợp mà các bạn dồn hết trọng lượng đầu nặng đi, giờ đuôi nhẹ đi, thì chúng ta đánh cái nhiều khi chúng ta sẽ không thể nào chúng ta kiểm soát được. Thì cái việc phân bổ trọng lực của Yonex như thế nào đó khiến cho chúng ta đánh xong chúng ta sẽ lấy lại cái trạng thái rất là dễ dàng để chúng ta đánh cái quả cầu thứ hai. Thì công nghệ luân chuyển trọng lực là nó là như vậy. Nhưng mà bên cạnh đó thì nó cũng có một số cái điểm khác của cây Attract 100ZZ và 100ZX như sau. Cái sự khác nhau là như thế nào? Khác nhau là có như thế này. Phân bổ trọng lực là cả hai cây vợt đều có công nghệ rồi, nhưng mà nó có một cây bên cây 100ZZ á, là nó có một cái nó có bổ sung thêm một cái công nghệ đó là Black Micro Core. Thì cái lõi này nó là một cái carbon nhưng mà nó hỗ trợ trên phần đầu vợt các bạn ạ. Nó hỗ trợ trên phần đầu vợt này nè. Đó. Khiến cho cái đầu vợt nó có vẻ là nó cứng cáp hơn, nặng hơn. Thì giúp cho cú đập chúng ta nó mạnh mẽ hơn. Thì theo như Yonex nói thì khi mà bổ sung đó thì cây vợt ở chúng ta nó sẽ được cứng cáp hơn khoảng 4% và giảm cái việc vặn xoắn vợt nó khoảng thêm được 2%. Rồi tiếp theo, cái công nghệ tiếp theo đó là công nghệ chữ T. Ở cái cây 100ZX thì đương nhiên phải có chữ T rồi, bình thường các bạn ha. Chữ T thì nó sẽ giúp cho cái vợt chúng ta nó cũng đỡ vặn xoắn, rồi cũng sẽ truyền tải lực ở cái vợt của chúng ta nó lên cái đầu vợt để khi chúng ta đánh cầu nó sẽ được tốt hơn. Nhưng mà cây vợt của 100ZZ thì lại sử dụng một cái khớp chữ T khác, nó nhẹ hơn cái khớp chữ T bình thường là 1,3%, khiến cho cái vợt chúng ta nó đầu nó sẽ nặng hơn, ở trên đầu nó sẽ đỉnh nó sẽ nặng hơn. Mình nghĩ rằng là cây vợt 100ZZ đập sẽ ngon hơn so với một cây 100ZX. Đó là công nghệ của hai cây vợt có sự khác biệt như vậy. Vậy là mình đã nói cái phần đầu vợt, bây giờ mình sẽ nói phần thân vợt. Phần thân vợt của hai cây vợt này có một sự khác biệt rất lớn các bạn. Đây, mình sẽ coi các bạn coi nhé. Rồi, các bạn sẽ thấy cái cây vợt Attract 100ZZ sẽ ghi là có cái chữ là Hyper Slim Shaft. Cái cây ZX thì chỉ ghi là Resist. Resist thôi các bạn ha. Đây, mình sẽ cho các bạn coi cái hình. Các bạn sẽ thấy rằng là bây giờ là đây là một cái công nghệ mới nhất của Yonex là áp dụng lõi đặc các bạn ha.
thì hiện nay là Yonex đang xin cấp bằng sáng chế đối với cái công nghệ này. Việc là làm lõi đặc thì sẽ giúp cho Yonex làm cho cái trục nó sẽ nhỏ hơn rất là nhiều. Thì các bạn sẽ nhìn giữa hai cây vợt này là các bạn thấy cái cây ZZ nó mỏng, nó nhỏ xíu như thế này nè, đó, rất là nhỏ. Cái việc làm nhỏ như vậy thì là giúp cho cái việc chúng ta thoát gió khi chúng ta đánh cầu nó cực kỳ nhanh các bạn. Đấy, chúng ta đánh thì gió nó sẽ lùa qua thì nó sẽ đỡ vấn đề giãn không khí là nó tới 11,8% là thoát được cái vấn đề đó, thì giúp cho cái việc vung vợt chúng ta nó nhanh hơn, mạnh mẽ hơn, và nói chung là chúng ta nó sẽ cứng cáp hơn các bạn ha, lõi đặc mà. Đó, còn cái cây 100ZX thì nó sử dụng cái trục bình thường, trục Resist. Resist thì cũng là một cái trục tiêu chuẩn của Yonex đưa ra, nó cũng nhỏ, nó cũng nhỏ đó, nhưng mà có lẽ ở trong vẫn rộng. Đó là sự khác biệt giữa hai cây vợt này, và có lẽ là sau này Yonex sẽ sử dụng cái công nghệ lõi đặc này cho tất cả các cái dòng vợt Atrax, mình nghĩ là vậy các bạn ha, để giúp cho cái việc tốc độ vung vợt của các bạn nó sẽ nhanh hơn, mạnh mẽ hơn. Đây, công nghệ cuối cùng của Yonex thì cả hai cái vợt này đều sử dụng cái EP Cap. Đây các bạn. Đấy, các bạn thấy nó ở giữa này nó có một cái rãnh đây này nè, còn bên này thì nó sẽ là bình thường. Các bạn thấy không? Bên này nó sẽ có cái rãnh. Đó. Ok, thì cái việc làm như vậy thì khi chúng ta đánh cầu như thế này này thì chỗ này nó sẽ không có bị cản các bạn ha, chỗ này nó sẽ không có bị cản khi chúng ta đánh thì lực nó sẽ xuống luôn, thì cái thân vợt nó sẽ uốn cong được hết sức. Còn nếu mà chúng ta cản ở đây thì sẽ bị cấn lại. Và các bạn thấy một số cây vợt mà các bạn thấy có nứt ở chỗ những cái điểm của cái trục này á, là các bạn biết là do khi chúng ta đánh xuống á, vợt nó uốn xuống á, rồi nó sẽ gây cho việc nứt cái trục này, là tức là khi đó chúng ta cũng sẽ bị cản lực lại. Còn cây vợt này thì nó sẽ không bị như vậy. Đó là cái mũ trục mới của Yonex. Ngoài ra những vị trí này thì nó sẽ nhô lên bình thường, thì giúp cho cái việc chúng ta là vợt chúng ta nó sẽ không bị vặn xoắn. Và mình cũng thấy rằng nó thiết kế cho cái việc tì đè chỗ này rất là tiện này các bạn. Đó là cái mũ chụp mới của Yonex. Ok. Và bây giờ mình sẽ đo cái lực vung vợt mà khi mà chúng ta tác động vào trái cầu nhé, xem nó sẽ sinh ra được bao nhiêu kg trên 1 cm vuông. Đây mình sẽ đo cái vận tốc như thế này vào một cách vung vợt bình thường, 84,5 kg trên 1 cm vuông. Ok. Đây là một cái rồi cũng 84,5 kg trên 1 cm vuông. Giờ mình sẽ tiến hành đo điểm cân bằng của vợt tí xíu. Điểm cân bằng khoảng 300 nha các bạn. Nó nằm ở ngay cái vị trí 300 luôn các bạn à. Các bạn sẽ thấy đây này. Đấy, vị trí 300 này các bạn. Đó, ok, 300. Cây ZZ. Đây các bạn sẽ thấy ZZ nó nhỉnh lên một tí xíu, nó là 302 các bạn à, 302 tầm đó. Thì phần test thì mình cũng đã test rồi và cho rất là nhiều anh em như các bạn coi clip rồi đó. Không chỉ riêng mình, bạn Trang mà làm clip trước của các bạn đấy, cho các bạn coi về kỹ thuật á. Rồi những anh em ở sân cầu từ trung bình cho đến những bạn yếu mình cũng đều cho các bạn thử về cây vợt này. Rồi hai cây vợt này thì cái cảm nhận đầu tiên của mình khi mà mình đưa mình và các bạn đánh á, thì đầu tiên nó là cái tốc độ vung vợt. Các công nghệ như các bạn cũng thấy rồi đó, rất là nhiều công nghệ thì hầu như là để công nghệ mới tiên tiến của Yonex để khiến cho cây vợt chúng ta nó vung nhanh hơn. Thì rõ ràng là cây vợt này vô là mình thấy rằng cái tốc độ vung đòn của nó nhanh. Khi mình tạt, đầu tiên mình vô mình tạt á, nó rất là tuyệt vời, rất là dễ dàng để mà thi triển, nó không quá nặng nề các bạn ha, cầm rất là tiện, lẹ lắm, cầm lên cái cáp này nữa đánh rất là lẹ. Sau khi mình tạt xong là mình thấy nếu 10 điểm thì mình cho nó là khoảng 9 điểm vấn đề tạt rồi. Rồi sau đó là bắt đầu mình lốp cầu. Khi mình lốp cầu thì các bạn cũng rất là nhẹ nhàng, tại điểm cân bằng của nó là 300mm, nên là hầu như chúng ta chỉ vung vợt nhẹ nhàng là cái đầu nó cũng có sự nặng của nó, nên nó khiến cho cái cầu chúng ta đi tới cuối sân phong cầu rất là dễ dàng và cũng không cảm thấy rung.
Cái vợt này thì mình không thấy rung nha các bạn. Cái phông cầu thì nãy như mình nói thì là 10 điểm thì mình cho nó cũng khoảng 9 điểm. Vấn đề phông cầu cũng ok lắm, rất là nhẹ nhàng và không có cảm giác rung đối với cái vợt này, với hai cây vợt này. Tiếp theo là vấn đề về thủ cầu, thì giống như mà bên kia đọc thì mình cũng thủ rồi thủ tạc gì đấy thì ok, cái này thủ cũng rất là nhẹ nhàng, khoảng 9 điểm. Rồi bây giờ nói vấn đề về đập cầu. Đập cầu thì nãy như mình đo qua cái máy thì các bạn cũng thấy rằng nó là 84,5 kg trên 1 cm vuông. Đây là một cái số ký mà mình cảm giác rằng nó hơi yếu. Đối với những cái vợt 88 thì mình nhớ là mình đo ở đâu khoảng cỡ 86 hay sao, 86. Nhưng ý nói ở đây là cái vợt này đập thì đương nhiên tốc độ đòn ra đòn nó rất là nhanh các bạn, tốc độ ra đòn rất là nhanh. Nhưng khi chạm cầu, cầu cũng sẽ bay nhanh, chính xác. Nhưng mà cái điểm cầu thì mình cảm giác nó không được cắm lắm, mà nó cũng kiểu giống như là nó không có độ nặng của trái cầu. Tức là khi trong đánh đôi của mình thì mình cần tức là phải vừa mạnh vừa nhanh, tức là phải nặng, chứ còn khi bạn đập cầu vào cái cầu nó cảm giác giống như nó nặng cái cầu, khi đối thủ nó thủ nó sẽ khó khăn hơn. Nên cái vợt này á là nó có, mình cảm giác rằng nó nhanh thôi, chứ còn để mình nặng rồi là những bạn nào thích đập thì mình nghĩ rằng các bạn sẽ không thích cây vợt này. Và mình cũng cho một số anh em như bạn Trang thử thì bạn Trang cũng bảo anh ơi em đập nó không cắm. Cái thứ hai nữa là cảm giác cầu nó không được nặng giống như cây vợt Tantrum 200 hay là mã em đang đánh. Thì bạn quýnh chuyên về nặng đầu, chuyên về thân cứng rồi mà quýnh vô cây vợt này là cảm giác bạn ấy nói là hơi chưng hửng. Còn mọi cái vấn đề khác nó rất là ok, và mình cũng đưa một số anh em có cảm nhận như vậy. Sau đó thì mình mới suy nghĩ về cái lối đánh của Victor Axelsen, Yamaguchi hay là Châu Tinh Chen. Thì đúng là Axelsen thì thường là sẽ đánh theo cái lối đánh là tại vì em nó cao thì quýnh những cái đường cầu là đập gõ điểm rồi nói chung dứt điểm mạnh mà hết sức thì chắc sẽ hiếm. Tại vì quýnh cái này sẽ quýnh nhanh, lối đánh của Axelsen là quýnh nó kiểu giống như nhanh rồi gõ điểm như vậy á các bạn. Nên là có lẽ rằng Yonet làm cây vợt này mục đích cho Axelsen quýnh nó sẽ hiệu quả rất là cao. Còn đem cây vợt này vô quýnh đôi thì mình thấy rằng các bạn nào mà quýnh kiểu giống như lưới phản tạc thì quýnh sẽ ok với cây vợt này, gõ điểm nữa nha, ok. Còn nếu mà trường hợp mà lấy cái vợt này vô mà gắng sức để đập á, đánh theo lối đánh là cứ thấy cầu là công á, thì mình bảo đảm các bạn sẽ không thích cây vợt này. Đó là cái điểm mà mình muốn nói như vậy. Về hai cây vợt này nó có những cái điểm khác nhau về công nghệ, thì cũng có những cái điểm khác nhau trong cái việc thử nghiệm. Thì mình thấy rằng cái cây 100ZZ đập cái tiếng nó sẽ khác so với cây 100ZX. ZZ đập nghe tiếng nó vang và chát hơn so với cây ZX, tại vì có lẽ là carbon nem nó được ứng dụng cho cái cây ở khung vợt, còn cái cây kia chỉ là ứng dụng cái carbon nanomech nail. Với lại tốc độ ra đòn của đúng là cây ZZ thì sẽ nhanh hơn cây ZX là có thiệt. Rồi đó là một số cái cảm nhận của mình đối với cây vợt này. Giờ thì sẽ tùy theo lối đánh của từng người. Với mình thì mình cảm thấy mình không phù hợp với cây vợt này lắm, tại vì kêu mình vô quýnh đôi thì mình quýnh gõ mình không thích lắm, mình là vô là phải tán. Đó thì anh em nào cũng tùy theo lối đánh, anh em sẽ tự hiểu được cây vợt của mình là như thế nào nhé. Còn công nghệ thì đúng là cây vợt này, hai cây vợt này là công nghệ mới Yonet, cái tốc độ ra đòn nó nhanh hơn những cây vợt trước mình đã review cho anh em. Rồi đó là một số nhận định như vậy. Còn ngày 20 tháng 3 thì cây vợt này sẽ về, anh em hãy đón chờ nhé. Chưa biết giá đâu, hiện tại mình cũng chưa có giá của hai cây vợt này. Đó là bản demo, đây là cái vợt bản demo nha. Bây giờ mình sẽ đem mình trả lại cho bên hãng để cho một số người khác trải nghiệm. Có lẽ là sẽ có một số anh em khác sẽ viết review, thì hy vọng rằng họ cũng sẽ có một cái nhìn tổng quan đối với cây vợt này để chia sẻ cho anh em nhé. Rồi clip của mình như vậy thôi. Các bạn thấy hay thì hãy đăng ký kênh của mình, bên cạnh đó có nút chuông hãy bấm vào, khi nào có clip mới thì bên YouTube sẽ thông báo và các bạn vào xem nhé, ủng hộ cho mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.